Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Ngày Tết thì món ăn này rất là phổ biến nha các bạn. Ưu điểm là ngon, dễ ăn, bảo quản được lâu nè. Cách làm thì đơn giản, nguyên liệu tươi ngon, không hóa chất. Thành phẩm vừa ngon mà lại còn lành nữa. Đó là món chả lụa gân đó. Món này rất là dễ làm luôn nha. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Các bạn theo dõi từng công đoạn mình làm, mình sẽ hướng dẫn từng bước rõ ràng. Đặc biệt là phần gia vị, mình sẽ nói từng phần. Các bạn theo dõi từ đầu đến hết video sẽ nắm được và sẽ thành công ngay từ lần đầu luôn. Đầu tiên để làm món này thì mình có lỗ tai heo nè. Tai heo thì các bạn mua về rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Dùng dao cạo sạch phần bên trong cho thật là kỹ, rồi rửa lại với nhiều lần nước cho sạch. Sau đó mình đem tai heo đi luộc. Mình cho lên bếp một nồi nước, cho vào một muỗng cà phê muối đầy nè, một nhánh gừng đập dập và 2 củ hành tím cắt lát để luộc cho lỗ tai heo được thơm. Và mình cho thêm khoảng 3 đến 4 muỗng canh giấm ăn. Giấm sẽ giúp phần tai heo trắng, không bị thâm đen khi luộc. Bây giờ thì mình bật lửa lên và luộc lỗ tai heo. Thời gian thì khoảng chừng 30 phút đến 35 phút là được ha. Các bạn thử bằng cách là dùng xiên que, xăm thấy phần tai mềm là đã chín rồi đó. Luộc xong thì mình tắt bếp, chuẩn bị một thau nước lạnh. Vớt tai heo, cho vào thau nước lạnh liền để phần da được giòn và không bị đen nha. Bây giờ tai heo đã nguội rồi thì mình cắt tai heo ra. Mình cắt vừa vừa, không quá dày cũng không quá mỏng nha các bạn. Cỡ như vậy là được nè. Để chút nữa mình cân lại lượng cho chính xác ha. Ở đây thì mình cân lại, mình dùng 400 g tai heo đã cắt sẵn như vậy. Tiêu hạt thì các bạn giã cho bể sơ rồi mình cho lên chảo rang cho thơm. Mình sử dụng khoảng 1,5 muỗng canh tiêu hạt là vừa. Rang tới khi nghe mùi thơm là mình tắt bếp là được rồi đó. Phần hành tỏi thì mình dùng 2 củ hành tím và 30 g tỏi. Các bạn băm nhỏ nha. Bây giờ mình phi lên cho thơm. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình cho hành tím và tỏi vào phi lên cho thơm. Khi nghe hành tím và tỏi dậy mùi thơm là được, không cần phi quá vàng đâu nha các bạn. Với 400 g lỗ tai heo này thì mình nêm gia vị vào như sau. 1/3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột tỏi, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê tiêu xay, 2 muỗng canh hành tỏi phi. Xong rồi mình mang bao tay trộn và mình bóp đều cho lỗ tai heo thấm đều gia vị. Tiếp theo cho giò sống vào. Ở đây mình sử dụng 1 kg giò sống. Giò sống thì mình mua sẵn ha. Mình mua ở chỗ uy tín cho nó tiện nha các bạn. Mình đã rã đông rồi, bây giờ giò vẫn còn đông dẻo và rất là lạnh luôn. Giò sống lạnh như vậy khi trộn sẽ giúp chả sau khi hấp có độ dai giòn hơn. Giò sống khi mua về các bạn nên để trong ngăn đông, khi nào dùng thì lấy ra rã đông. Lúc còn lạnh thì trộn nó dẻo và sau khi hấp thì chả sẽ rất là giòn nha các bạn. Mình bóp đều cho giò sống và lỗ tai heo nó hòa quyện lại với nhau ha. Giò rất là lạnh nên mình phải mang 2 lớp bao tay đó các bạn. Sau khi trộn đều hết thì mình tiếp tục cho 1 muỗng canh tiêu hạt đã rang, trộn lên thêm một lần nữa.
Trộn xong thì các bạn có thể cho hỗn hợp này vào ngăn đông khoảng 40 đến 60 phút cho thật là lạnh ha. Thì khi hấp chả sẽ giòn hơn và ngon hơn rất nhiều. Còn chả của mình lúc này đã rất là lạnh rồi nên mình gói luôn. Mình dùng lá chuối để gói. Lá chuối thì các bạn nên phơi nắng cho héo hoặc là trụng nước sôi cho mềm rồi lau sạch. Mình xếp lá chuối để bề mặt xanh ra ngoài, mặt lợt cho vào trong. Nếu lá bị rách thì mình lót thêm một miếng lá nhỏ ở bên trong nữa và thêm một miếng lá chuối nữa lên trên. Quay ngược chiều gân lá với lá bên dưới, như vậy lá sẽ không bị rách. Giống như mình xếp để gói bánh tét đó các bạn. Trước khi gói thì mình quét một lớp dầu ăn mỏng lên mặt lá để chả không bị dính nè. Sau đó thì mình cho chả vào, cuộn chặt theo chiều dọc, giống như là mình gói bánh tét vậy đó. Cuộn chặt lại và mình gấp hai đầu lại, rồi mình dùng thun cột tạm để cố định ha. Khi chả đã định hình rồi thì mình lăn cho cái đòn chả nó tròn đều và nó dẻ, không bị đầu to đầu nhỏ nha các bạn. Sau đó thì mình dùng dây cô tông cột lại, cột hai đầu trước, rồi mình cột từng khoanh nó giống như cột bánh tét vậy đó. Cứ mỗi khoanh mình rút dây cho chặt để chả được nén chặt và dẻ ha. Với 1 kg giò sống và 400 g lỗ tai heo thì mình làm được một đòn lớn và một đòn nhỏ. Mình cho chả vào sửng hấp nè, mở lửa lớn cho nước sôi. Sau đó hạ lửa trung bình và đầy nắp kín. Mình hấp chả trong khoảng 1,5 tiếng đến 2 tiếng, tùy theo đòn lớn hay nhỏ nha các bạn. Khi được khoảng nửa thời gian, các bạn nhớ là trở đòn chả lại cho đòn chả mình được chín đều ha. Sau khoảng 1 tiếng 40 phút thì chả đã chín rồi. Mình vớt ra để nguội rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh ha. Chả đã để được một đêm trong ngăn mát rồi. Bây giờ mình lấy ra cắt ra cho các bạn xem thành phẩm nè. Các bạn thấy không? Chả rất là dẻ. Tai heo phân bố đều, không quá nhiều cũng không quá ít. Mình cắt khoanh ra nè. Các bạn nhìn, chả rất dai. Mình ăn thử nè. Chả có độ dai giòn nè, tai heo thì giòn sần sật rất là thích. Vị vừa ăn lắm các bạn. Thỉnh thoảng cắn trúng hạt tiêu rất là thơm. Hương của chả lụa ngon một phần lớn là nhờ lá chuối nữa đó các bạn. Dù cũng làm từ thịt heo xay, cho gia vị đem hấp hoặc luộc là thành chả, nhưng gói trong lá chuối thì mùi thơm khác hẳn luôn. Chả lụa gân ăn dai giòn, không hề bị ngán. Các bạn thử làm theo cách này đi. Tết này làm cho gia đình mình thưởng thức để cảm nhận vị ngon nha. Ăn sẽ khác hẳn với chả mà các bạn mua ngoài hàng. Ngon hơn rất nhiều và còn lành tính nữa đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Chúc các bạn thành công với món chả lụa gân. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!